Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh hot dog. Thì bánh này là sự kết hợp giữa cái phần cốt bánh bông lan nè. Nhưng thì tùy mình thích, mình có thể sử dụng xúc xích, pate, chà bông và kết hợp thêm với lại phô mai. Khi nóng thì phô mai tan chảy ra, rất là hấp dẫn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm đi giới thiệu sơ về nhân trước. Thì ở đây Diễm có chà bông, mình có thể sử dụng chà bông heo hoặc là gà đều được. Tiếp theo là pate. Thì cái nhân chà bông pate này là cái nhân mặn phổ biến của cái món bánh hot dog này. Hoặc là mình cũng có thể sử dụng xúc xích. Xúc xích thì Diễm giờ dùng cái loại này là nó có phô mai ngay giữa, khi mà mình nướng lên nó chảy ra rất là thơm. Về phô mai để cho vào bánh thì Diễm có phô mai cheddar nè, hoặc là phô mai con bò cười, hoặc là phô mai tan chảy giống như là mozzarella vậy đó. Thì cái phô mai con bò cười này mình cho vào giúp cho cái nhân phô mai nó thơm hơn và rất là đặc biệt. Một miếng như vậy thì mình cắt nó ra làm đôi ha, để cho vừa vặn với lại cái bánh. Bây giờ mình đi làm phần cốt bánh. Thì Diễm có 3 cái trứng gà, nếu mà cân luôn vỏ thì mỗi trứng nó khoảng 60g. Tiếp theo mình sẽ cho vào 1/4 muỗng cà phê muối là khoảng 1g. Mình dùng máy đánh trứng ha, máy Diễm thì có 5 số, Diễm để số 3, mình để tốc độ trung bình nha, hoặc là cao hơn tí xíu cũng được. Mình đánh cho hỗn hợp trứng nó bong lên giống như là bọt xà phòng vậy đó, và muối nó cũng tan trong trứng. Thì cách làm này mình làm theo như là cái kiểu bánh bông lan cơ bản hồi xưa đó. Sau khi mình thấy nó bong lên như bọt xà phòng như vậy thì bắt đầu mình cho đường. Lượng đường thì Diễm có lưu ý như vậy, mình có thể cho từ 75 cho tới 90g đường cát nhuyễn nha. Đường thì mình chia ra làm từ 3 cho tới 5 phần và mình sẽ cho từ từ vào ha. Mình cho một ít, sau đó mình đánh nhẹ tay khoảng từ 15 cho tới 20 giây rồi mình lại tiếp tục mình cho thêm. Và lưu ý là khi đánh thì mình cứ đánh theo một chiều ha, và nhẹ nhàng. Thì nếu mà mình đánh ngược chiều cái bọt khí nó vỡ thì cái trứng nó không có bong được. Sau khi cho hết đường rồi thì mình cũng đánh ở cái tốc độ trung bình nha. Thật là đều tay và nhẹ nhàng cho tới khi mình thấy cái hỗn hợp trứng nó bong đặc lên và nó chuyển sang cái màu vàng thiệt là nhạt. Đó, cái này là Diễm đánh khoảng được 6 phút nè. Mình thấy nó bong đặc và nó hơi mịn ha. Vẫn có những cái bọt khí nhỏ nhưng mà không sao hết. Kéo lên mình thấy rất là đặc luôn. Thì lúc này mình sẽ cho sữa, lượng sữa là 45g. Sữa ở nhiệt độ phòng nha, không phải là sữa lấy ngay từ tủ lạnh ra. Và mình bật máy tốc độ thấp nhất mình đánh khoảng chừng 20 cho tới 30 giây cho sữa nó hòa đều vào trong cái hỗn hợp trứng. Tiếp theo mình sẽ cho bơ, thì lượng bơ là 45g. Mình sẽ làm cho bơ này nó tan chảy hoàn toàn bằng lò vi sóng hoặc là bình đun trên bếp cũng được. Và cái này mình nên chuẩn bị trước khi mình bắt tay và mình đánh trứng nha. Mình cho hết cái lượng bơ này vào luôn và cũng bật máy ở cái tốc độ thấp nhất. Mình đánh cũng khoảng từ 20 cho tới 30 giây cho bơ nó hòa đều ha. Lưu ý là mình không có đánh lâu nha. Sau khi mà mình thấy bơ hòa đều rồi thì mình cho bột. Thì bột ở đây Diễm sử dụng 90g là bột mì đa dụng. Diễm dùng bột mì đa dụng của Na Uy thôi. Mình sẽ cho bột làm 3 lần ha. Mình cho 1/3 bột vào, mình bật máy ở cái tốc độ thấp nhất, mình đánh khoảng chừng 15 cho tới 20 giây rồi mình lại cho tiếp cái phần bột tiếp theo. Thì về bột nếu mà mình thích cái bánh nó dai thì mình sẽ sử dụng bột mì đa dụng, còn mình thích cái bánh mà nó xốp thì mình sẽ sử dụng bột mì số 8 hoặc là bột bánh. Nhưng mà cái cốt bánh này Diễm nhớ Diễm đã ăn hồi xưa ở Việt Nam thì nó không phải kiểu xốp ha. Nó có một cái độ xốp nhưng mà dai. Vì vậy Diễm thấy mình nên sử dụng bột mì đa dụng, nó sẽ giống với lại cái bánh mà ở ngoài người ta bán hơn. Nếu mà mình thích cái bánh nó mềm hơn thì mình có thể bớt cái lượng bột mì lại. Và như Diễm có nói hồi lúc mà Diễm cho đường thì lượng đường là từ 75 cho tới 90g. Thì Diễm dùng ở đây là 90g thì Victu nhà Diễm nó ăn nó rất là thích. Tại vì cái vỏ bánh nó ngọt nhưng mà kết hợp ở trong phần nhân mặn mặn và phô mai thì thấy nó rất là vừa. Nhưng mà nếu mà mình không thích ăn quá ngọt thì mình có thể sử dụng 75g đường nha. Cho bột vào thì mình cũng đánh theo một chiều thật là đều. Và lưu ý là mình không có đánh lâu nha. Khi mà cho hết cái lượng bột vào rồi thì mình thấy nó bột đều là mình ngưng ngay. Thời gian rất là nhanh.
Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Có tinh chất vani thì cái vỏ bột nó mới thơm. Mình cũng có thể sử dụng vani bột nha. Bật máy tốc độ thấp nhất và mình đánh thêm khoảng 15 giây là hỗn hợp bột của mình đã xong. Dùng cây phết bột mình tém bột gọn lại và mình có thể trộn theo phương pháp fold tí xíu ha, khoảng chừng 10 giây cho bột nó thật là đều. Để sang một bên, bây giờ Diễm đi giới thiệu về cái máy để mình nướng cái bánh này. Mình sẽ sử dụng cái máy kẹp bánh mì sandwich ha, thì cái máy này ở Na Uy bán cũng dễ tìm lắm. Diễm mua ở Claes Olsen nè, rẻ lắm, có 200 đồng tiền Na Uy Và Diễm lưu ý là lúc mà mình tìm cái máy này mình nên xem ở bên trong, tức là cái rãnh này nó phải sâu thì đổ cái bánh nó mới đẹp. Tại vì Diễm có coi ở trong tiệm Power thì cái rãnh nó thấp lắm. Trước khi nướng thì mình sẽ làm nóng cái máy trước khoảng từ 3 cho tới 4 phút. Và bột này khi mà đánh xong thì mình mang mình đi mình nướng liền, mình không có nên đợi nha. Khi máy nó đã nóng đủ rồi thì Diễm sẽ múc bột. Mình múc bột làm sao cho nó vừa với lại cái rãnh cái bánh hình tam giác thì khoảng cỡ 1 muỗng canh. Muốn cho bột dễ dàng hơn thì mình có thể cho vào cái túi bắt bông kem mình nặn ra. Tiếp theo mình sẽ cho xúc xích nè. Xúc xích thì mình không có nên cắt quá dày ha, độ mỏng khoảng chừng 1 tới 2 mm và mình cho khoảng 2 lát và mình cho thêm cái phô mai tan chảy này làm sao cho nó nằm ngay giữa của cái bánh ha. Tiếp theo sẽ là cái phô mai cheddar, mình cắt ra hình tam giác, nó cũng giống như là cái hình cái bánh mình cho vào rất là gọn. Và mình múc thêm bột, mình cho đầy hết trong cái khuôn luôn ha. Thì với cái lượng bột này mình sẽ làm được 8 cái bánh nha, vừa đúng 8 cái bánh luôn Cho bột thì mình lưu ý là mình cho nó đều hết, nó đậy hết cái phần phô mai luôn. Nếu mà mình cho nhiều thì nó tràn ra ngoài tí xíu cũng không sao đâu. Sau khi cho bột đều rồi thì đậy lại và mình nướng trong khoảng 3 phút ha. Sau 2 phút rưỡi thì mình nên mở lên mình kiểm tra. Nếu mà mình thấy bột nó chưa chín thì mình nướng tiếp tí xíu nữa. Cái này Diễm nướng chính xác là 3 phút luôn đó. Mình sẽ tách cái phần giữa của hai cái bánh này ra cho mình lấy ra cho dễ đó. Đối với cái nhân mà chà bông và pate Diễm thấy mình cũng nên cho tí xíu phô mai vào thì Diễm thấy cái bánh ăn nó ngon hơn. Bánh này vừa nướng xong thì mình nên đợi khoảng từ 2 cho tới 3 phút thì ăn sẽ ngon hơn. Tại vì nếu mà ăn liền thì nó rất là nóng và phô mai bên trong nóng quá có thể dễ bị phỏng, nhất là mình cho những em bé nhỏ ăn đó. Bánh nếu mà ăn không hết thì mình bảo quản trong tủ lạnh nha. Khi ăn thì mình hâm nóng lại. Nhưng mà công thức này nó có 8 cái làm ra cái nào là hết cái đó luôn Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.